Chào anh em nha. Hôm nay em đến với anh em một mẫu Zippo Canada Sport. Mẫu này mẫu đến gót nha anh em, khá là hiếm. Đây, thì Canada này được sản xuất vào năm 1990, Niagara Falls, Ontario, trong cái tình trạng là qua sử dụng còn khá là đẹp, có chốc một sơn 1-2 chỗ nha anh em. Âm hay bánh bén. Cái ruột này là cái ruột mờ giai đoạn, nhưng mà mình nhìn kỹ mình vẫn thấy chữ VI nha anh em. VI ngay đây. Đây anh em thấy nè. Là thì ok, Zalo em nó là 1400 hạt dẻ cho một em Canada nha anh em. Cảm ơn anh em nhiều quá.